niềm an vui vẫn luôn có thật, như bữa cơm thanh đạm dưa cà. Giản đơn thôi người đừng đánh mất, khổ tâm đi tìm hình bóng đâu xa, khổ tâm đi tìm hình bóng đâu xa. Phật quanh đến trong ta, thấy y như là Phật đến trong ta. Đời ta qua bao nhiêu phố phường, nhưng chỉ vui trên một con đường. Đường thánh cao giặc rào mưa pháp, sống trong một loài ngập nắng yêu thương, sống trong một loài ngập nắng yêu thương. Về đi thôi giúp tan não phiền, xa nẻo mê dạy lời sắc tài, làm thân tâm hận sâu tê tái. Quyết quay trở về bờ giác an vui, quyết quay trở về bờ giác an vui. Niệm Phật Di Đà
cả mai mai xuân đi. Ơi ta cùng đi đến đi nơi này, nghe pháp tụng kinh ta cùng đi đến đi nơi này, tu tâm hàng ngày cùng tinh tấn đi, quan cháo đồng lòng quyết dừng xây nghe quan cháo này là thêm càng càng đi. Nơi ấy chỉ một bàn đi, cưng là nơi chốn thiên đàng, theo ánh đào vàng biết là mấy vinh quang đi. Tạ thịt xong thì tạ thịt thịt nhá. Cũng không 100 mà bán. Đấy, cả 100. Tạ. Đây là Di Đà Phật. Hồng danh con nguyện thắng Di Đà Di Đà Phật. Lạy quý A Di Đà Phật, xin bằng chương tình yêu bao năm lạc đường, tình mãi chưa ra bên bờ. Cảnh chúa mi. Xin bà cảm ơn. Đó là bài hát Bát Cháo Thiệt Tâm do Lệ Mỹ và Thanh Thơm trình bày. Đạo vàng tỏa sáng muôn phương, ơn thầy diệu giấc ở trên đường chúng con đi. Áo đức đi cành đi trường
chẳng biết mấy biết mấy lo sóng Trường Sa, Hoàng Sa dội vào gạch đá. Tiếng tổ quốc vọng về từ biển cả. Bão tố dập dờn, chẳng lưới bùa vây. Tôi đang nghe tổ quốc gọi tên mình, bằng tiếng sóng Trường Sa, Hoàng Sa rồi vào gành đá. Sóng cuồn cuộn lên sáng hình đất nước, một tấc biển gắn rời và tấc đất đơn đau.
cười nhuộm mặt sóng biển đông. Tiếng biển nào biết bao chiều người lấy thân mình che chở tổ quốc linh thiêng tổ quốc. Linh thiêng ngọn đuốc hòa bình trên tay rực lửa. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tổ quốc gọi tên mình. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tổ quốc gọi tên mình. Xin cảm ơn các quý vị, chúng ta đã lắng nghe ca khúc Tổ quốc gọi tên mình. Vâng, xin... vâng, xin được cảm ơn các quý vị, chúng ta đã lắng nghe ca khúc Tổ quốc gọi tên mình, một sáng tác của Đinh Trung Cần. Vâng, xin được cảm ơn tới các quý vị khách quý cũng như các phần tử xa gần, chúng ta đã cùng nhau trở về số nhà 307, vâng, đường Hải Thượng Âm ngày hôm nay. Vâng, và tiếp theo chương trình văn nghệ xin được giới thiệu và trân trọng kính mời một nam ca sĩ. Dạ vâng ạ, ca sĩ rất là đáng yêu của quê Ninh Bình của chúng ta. Vâng, xin được mời nam ca sĩ Đại Phúc ạ. Vâng, xin mời nam ca sĩ Đại Phúc sẽ trở lại chương trình văn nghệ trong chương trình buổi trao từ thiện ngày hôm nay. Nguyên hồng tỏ chi pháp hoa, lời ngân bay cao, lời ngân lá tỏa nhiệm màu, lời ngân đưa ta về ngồi phúc xa lánh cõi địa ngục cho con thấy ánh đào.